ta đã biết, mùng 8 tháng 3 là một ngày mà khắp nơi rộn ràng trong sắc hoa, những món quà và lời chúc ngọt lành. Người ta hẹn hò gặp gỡ, dành thời gian tận hưởng niềm vui bên gia đình và bạn bè. Nhưng giữa những khoảnh khắc náo nhiệt ấy, có bao giờ bạn tự hỏi niềm vui sẽ trọn vẹn hơn thế nào nếu ta không chỉ nhận về mà còn biết cách trao đi? Cuộc sống giống như một khu vườn, và những hạt giống ta gieo hôm nay sẽ nở hoa trong tương lai. Một ngày đặc biệt như 8 tháng 3 không chỉ là dịp để tận hưởng, mà còn là cơ hội để tích phước, tạo duyên lành, làm cho niềm vui của chính mình thêm bền vững. Đôi khi một hành động nhỏ, một nụ cười chân thành, một lời chúc thiện lành, một chút sẻ chia cũng đủ để ngày hôm ấy trở nên rạng rỡ hơn, không chỉ với bạn mà còn với những người xung quanh. Vậy nên hãy cứ đi chơi, cứ vui vẻ, nhưng đừng quên gom thêm phước báo, để mỗi phút giây không chỉ ngập tràn niềm vui mà còn đong đầy giá trị. Chúng tôi rất vui khi bạn quay lại xem nội dung của kênh Cổ Nhân Xưa. Rất mong sự ủng hộ nhiệt tình của các bạn. Nếu chưa đăng ký kênh thì hãy đăng ký để không bỏ lỡ bất kỳ video nào của chúng tôi. Chúc các bạn luôn vui vẻ và an lành trong cuộc sống. Trong ngày lễ mùng 8 tháng 3, chúng ta nên làm những điều sau đây để tạo nhiều phước lành nhé. Một là trao yêu thương đến những người phụ nữ khác. Như chúng ta đã biết, trao yêu thương cũng giống như gieo một hạt mầm nhỏ bé vào lòng đất. Một ngày nào đó, khi thời gian đủ đầy, ánh nắng và những cơn mưa nhẹ nhàng tưới tắm, hạt mầm ấy sẽ lớn lên, đơm hoa và lan tỏa hương thơm. Phụ nữ trên đời này, có người lặng lẽ như bóng cây bên đường, có người sôi nổi như dòng suối chảy xiết. Nhưng bất kể là ai, trong sâu thẳm tâm hồn, họ cũng mong một lần được nâng niu, được cảm nhận sự dịu dàng từ thế giới. Đôi khi chỉ một cành hoa nhỏ, một lời chúc chân thành cũng đủ làm tan biến đi những giọt mồ hôi nhọc nhằn, đủ xoa dịu những nỗi niềm giấu kín. Nếu hôm nay bạn có hoa, đừng ngại tặng một nhành nhỏ cho ai đó ít khi được nhận quà. Có thể là người mẹ đã dành cả thanh xuân để yêu thương mà chưa từng đòi hỏi điều gì. Mẹ như một chiếc lá già âm thầm che mưa che nắng, mà chẳng bao giờ nghĩ đến việc cần một bông hoa cho riêng mình. Một nhành hoa nhỏ hay đơn giản chỉ là một cái ôm cũng đủ để lòng mẹ dịu lại như cơn gió cuối thu hiền hòa. Hãy để ý đến những người phụ nữ ta vẫn lướt qua mỗi ngày. Người cô lao công quét rác cuối con đường, lặng lẽ gắn bó với ánh đèn khuya hơn cả những kẻ thức muộn. Đôi khi giữa những mảng rác vương vãi, giữa cái lạnh của gió đêm, họ chỉ cần một ánh mắt dịu dàng, một câu chúc bình an để thấy rằng công việc của mình không bị lãng quên. Một nhành hoa có thể chẳng làm đường phố sạch hơn, nhưng nó có thể làm ấm lòng người đã lặng thầm giữ cho đường phố luôn tinh khôi. Những người phụ nữ bán hàng rong, đôi tay chai sạn bởi tháng năm mưu sinh, đôi mắt nhuốm màu của bao cơn mưa nắng. Họ không có những lọ nước hoa đắt tiền, nhưng mùi của họ là mùi đất, mùi của gió, của những bữa cơm vội vàng ăn ngay trên vỉa hè. Nếu một ngày bạn trao cho họ một bông hoa, bạn sẽ thấy nụ cười ngỡ ngàng, đôi mắt long lanh như vừa được ai đó khẽ chạm vào nỗi niềm sâu kín nhất. Một nhành hoa không làm dịu đi những vết chai trên tay, nhưng có thể làm mềm trái tim người nhận, và có lẽ cũng làm mềm lòng bạn. Trao yêu thương không phải là một sự ban phát. Trao yêu thương chính là gửi đi những tia nắng ấm, để rồi một ngày nào đó, những tia nắng ấy sẽ quay về, nhẹ nhàng sưởi ấm chính bạn. Hạnh phúc không nằm trong những món quà lớn lao, mà đôi khi chỉ là một hành động nhỏ bé, một khoảnh khắc sẻ chia mà ta dành cho người khác. Cuộc đời tựa như một vườn hoa rộng lớn. Có những bông hoa kiêu sa trong những căn nhà lộng lẫy, cũng có những bông hoa mọc bên lề đường, nép mình trước những cơn gió bụi mịt mù. Nhưng hoa nào cũng có hương thơm riêng, hoa nào cũng xứng đáng được một lần được nâng niu. Nếu ta có thể làm điều đó, dù chỉ một lần, dù chỉ một giây, thì đâu đó trong thế giới này, một bông hoa sẽ nở rực rỡ hơn một chút, và lòng ta cũng rộng rãi, an nhiên hơn một chút. Vậy nên, nếu có một nhành hoa, hãy tặng nó cho ai đó chưa từng được nhận. Nếu có một lời chúc, hãy nói ra với tất cả sự chân thành. Nếu có một nụ cười, hãy trao đi mà không mong đợi điều gì. Rồi bạn sẽ thấy hoa không chỉ nở trong tay người nhận, mà còn nở trong lòng chính bạn. Hai là dẫn mẹ đi chơi thay vì chỉ đi với bạn bè. Mẹ là một bóng mát đi suốt cuộc đời ta khi ta còn bé. Mẹ là người dắt ta đi qua những con đường đầu tiên khi ta lớn lên, lại vội vã chạy theo những con đường khác.
để mẹ đứng đó lặng lẽ nhìn theo, chẳng một lần đòi hỏi ta quay đầu. Cuộc sống là một dòng chảy, ta cuốn vào những cuộc hẹn với bạn bè, những chuyến đi xa, những bữa tiệc vui. Ta nghĩ rằng mẹ vẫn ở đó, một ngày nào đó ta sẽ có thời gian. Nhưng mẹ không thể đợi mãi. Mỗi năm trôi qua, đôi mắt mẹ mờ đi một chút, bàn tay gầy thêm một chút. Nếu không phải bây giờ thì khi nào? Có bao giờ ta tự hỏi, lần cuối cùng ta dẫn mẹ đi chơi là khi nào? Một bữa ăn ấm cúng, một buổi dạo phố đơn giản, hay chỉ là cùng nhau ngồi bên hiên nhà, nghe mẹ kể về những chuyện cũ. Điều mẹ cần không phải là những món quà đắt tiền, không phải là những thứ hào nhoáng. Điều mẹ mong có khi chỉ là một ngày bên con, như khi con còn bé, tay nắm chặt tay mẹ mà chẳng lo nghĩ điều gì. Đức Phật dạy rằng, tâm hiếu là tâm Phật, hạnh hiếu là hạnh Phật. Hiếu thuận không chỉ là cung phụng vật chất, mà còn là sự quan tâm từ trái tim, là thời gian ta dành ra khi mẹ còn có thể đợi. Những ngày tháng về sau, dù có muốn cũng chẳng còn ai đứng nơi ngưỡng cửa chờ ta về, chẳng còn ai lặng lẽ nhóm bếp khi trời trở gió. Có người dành cả tuổi trẻ để rong ruổi cùng bạn bè, để rồi một ngày quay lại thấy mẹ đã già, thấy bước chân mẹ chậm chạp trên con đường từng dắt ta đi. Khi ấy, những nơi ta từng đặt chân qua, những con đường từng rộn ràng tiếng cười, liệu có còn ý nghĩa gì không? Dẫn mẹ đi chơi không phải là một nghĩa vụ, mà là một ân huệ ta còn có thể thực hiện. Nếu có thể, hãy đưa mẹ đi ăn một bữa ngon, không cần sang trọng, chỉ cần mẹ thích. Hãy dẫn mẹ đi dạo phố, không cần xa hoa, chỉ cần mẹ vui. Hoặc đơn giản là dành một buổi chiều, ngồi bên mẹ, nghe mẹ nói về những điều mẹ nghĩ. Đừng để những lời mẹ chưa kịp nói trở thành những điều ta mãi mãi chẳng thể nghe lại. Có người nói rằng, muốn biết một người có phước hay không, hãy nhìn cách họ đối đãi với cha mẹ. Người có hiếu phước báo, không cần cầu cũng tự đến. Vì lòng biết ơn là nền tảng của mọi thiện lành, mà hiếu hạnh chính là sự biết ơn lớn nhất. Chúng ta có thể đi muôn nơi, gặp muôn người, nhưng cả đời này chỉ có một người phụ nữ sẵn sàng hy sinh tất cả vì ta mà không mong hồi đáp. Người đó không ai khác ngoài mẹ. Nếu có thể, hãy dành một ngày cho mẹ. Một ngày thôi, nhưng là một ngày mà mẹ sẽ nhớ mãi. Không phải vì điều gì lớn lao, mà chỉ vì đó là ngày mẹ có con bên cạnh, như những ngày con còn bé. Một ngày để sau này, khi mẹ không còn, ta không phải hối tiếc vì đã bỏ lỡ những phút giây quý giá nhất trong đời. Ba là chia sẻ với những mảnh đời kém may mắn trong ngày 8 tháng 3. Ngày 8 tháng 3, phố phường rực rỡ hoa và quà tặng. Những tấm thiệp ghi lời chúc tốt đẹp, những bó hoa khoe sắc trong tay những người phụ nữ may mắn. Có người nhớ đến, nhưng giữa dòng người tấp nập ấy, có những người phụ nữ vẫn âm thầm lặng lẽ, không hoa, không quà, không một lời chúc. Có những người mẹ đơn thân, vất vả mưu sinh, gánh trên vai cả bầu trời lo toan. Có những cụ bà ngồi bên góc chợ, đôi mắt mờ đục dõi, theo từng bước chân qua lại, chẳng mong cầu gì ngoài một lời hỏi han. Có những người phụ nữ lặng lẽ trong các mái ấm tình thương, chưa từng biết cảm giác được yêu thương là như thế nào. Họ cũng là phụ nữ, cũng từng trẻ trung, từng ước mơ, từng hy vọng, nhưng cuộc đời lại không dịu dàng với họ như đáng lẽ nên thế. Trong ngày mà bao người hạnh phúc, có lẽ họ chỉ mong một chút quan tâm, một chút ấm áp từ những trái tim biết sẻ chia. Một bữa cơm nóng hổi, một món quà nhỏ, hay chỉ đơn giản là một ánh mắt cảm thông, cũng có thể trở thành ngọn lửa sưởi ấm lòng họ. Đức Phật từng dạy, một ngọn nến có thể thắp sáng hàng nghìn ngọn nến khác mà không hề hao tổn ánh sáng của chính nó. Yêu thương cũng như vậy, cho đi không làm ta mất mát, mà ngược lại khiến tâm hồn ta thêm phong phú, tràn đầy an lạc. Nếu có thể, hãy thử dành một ngày mùng 8 tháng 3 để ghé thăm một mái ấm, nơi có những người phụ nữ và những đứa trẻ chưa từng nhận một món quà nào trong đời. Hãy tặng họ một chút tình thương, dù chỉ là một bữa ăn, một phần quà nhỏ. Nếu không có điều kiện, một nụ cười, một câu chúc chân thành cũng đủ làm họ cảm nhận được rằng trên đời này vẫn còn người quan tâm đến họ. Sống trên đời ai rồi cũng mong cầu hạnh phúc, nhưng hạnh phúc thật sự không phải là những gì ta nhận được, mà là những gì ta cho đi. Khi ta làm ấm lòng một người khác, ánh sáng đó cũng sẽ quay về trong chính tâm hồn ta. Có những món quà không cần gói ghém, không cần rực rỡ sắc màu, nhưng vẫn vô giá. Đó là lòng tốt, là sự tử tế, là những điều nhỏ bé,
ta có thể làm để một ai đó cảm thấy được trân trọng dù chỉ trong một khoảnh khắc. Vậy nên, nếu có thể, đừng chỉ dành ngày mùng 8 tháng 3 để tặng quà cho những người thân yêu bên cạnh, mà hãy thử chia sẻ một chút với những người kém may mắn hơn. Một ngày dành cho họ cũng là một ngày ta sống thật ý nghĩa. Một ngày mà ta có thể mỉm cười vì biết rằng mình đã làm được điều gì đó cho cuộc đời này tươi đẹp hơn. 4 là đi chùa, lễ Phật, gửi tâm nguyện bình an trong ngày 8 tháng 3. Sáng sớm ngày 8 tháng 3, khi phố phường còn rộn ràng những lời chúc, những bó hoa tươi tắn trao tay, có một góc nhỏ bình yên nơi cửa chùa, nơi người ta tìm về để gửi gắm những tâm niệm an lành. Bước qua cánh cổng chùa, ta như rũ bỏ được những ồn ào, những xô bồ ngoài kia. Hương trầm lan tỏa trong không gian tĩnh lặng, từng tiếng chuông chùa ngân vang như nhắc nhở ta về sự tịnh tâm, về ý nghĩa thực sự của ngày hôm nay. Mùng 8 tháng 3 không chỉ là ngày để nhận về, mà còn là dịp để ta học cách cho đi những lời chúc phúc từ tận đáy lòng, cho đi những nguyện cầu tốt đẹp đến những người phụ nữ xung quanh. Đứng trước tượng Phật từ bi, chắp tay thành kính, ta gửi gắm một tâm nguyện đơn sơ. Mong mẹ được khỏe mạnh, mong chị được an vui, mong những người phụ nữ bất hạnh tìm được ánh sáng trong cuộc đời mình. Đức Phật từng dạy, mọi thiện nghiệp đều khởi nguồn từ tâm. Khi ta cầu an cho người, tâm ta cũng rộng mở. Khi ta chúc phúc cho người, phước báo cũng tự nhiên tìm đến. Sự thành tâm không chỉ mang lại bình an cho người khác, mà còn tưới mát chính tâm hồn ta. Người phụ nữ cả đời vất vả vì gia đình, nhiều khi quên mất chính mình. Một nén nhang dâng Phật, một lời nguyện cầu chân thành cũng là cách để ta bù đắp cho họ, để ta nhớ rằng hạnh phúc của mình luôn có bóng hình của những người phụ nữ lặng lẽ hy sinh. Ở nơi cửa Phật không có sự phân biệt giàu nghèo, sang hèn. Ai cũng có thể gửi lòng mình vào khói hương thanh tịnh. Ai cũng có thể tìm thấy sự bình yên trong những lời kinh vọng lại. Một người phụ nữ đi chùa không chỉ để cầu may mắn cho bản thân, mà còn là để buông bỏ muộn phiền, để học cách an nhiên giữa cuộc đời vô thường. Ngày 8 tháng 3, có thể ta nhận được nhiều quà tặng, nhiều lời chúc, nhưng món quà quý giá nhất vẫn là một tâm hồn nhẹ nhàng, một lòng biết ơn đối với những người đã yêu thương ta. Và có lẽ không đâu thích hợp hơn chốn thiền môn để ta lắng nghe chính mình, để ta tìm lại sự an tịnh trong tâm. Nếu có thể, hãy dành một chút thời gian trong ngày đặc biệt này, bước chân đến chùa, thắp một nén hương, cúi đầu trước Phật. Không phải để cầu những điều lớn lao, mà chỉ đơn giản là để nhắc nhở bản thân. Yêu thương không chỉ là nhận về, mà còn là biết cho đi, biết hướng lòng mình đến điều thiện lành. Một bông hoa dâng Phật, một câu kinh niệm lên, một tâm nguyện gửi vào hư không, tất cả rồi sẽ trở thành những hạt giống tốt lành nảy mầm trong chính cuộc đời ta. 5 là đối xử dịu dàng với chính mình. Có bao giờ bạn tự hỏi, giữa bao lo toan, bạn đã dịu dàng với chính mình được bao nhiêu lần? Cuộc đời này, ta dễ dàng tử tế với người khác, nhưng lại khắt khe với chính mình. Ta bao dung với lỗi lầm của người, nhưng lại dằn vặt bản thân vì những điều đã qua. Ta dành cả đời để cố gắng làm hài lòng thế gian, nhưng lại quên mất một điều quan trọng: bản thân mình cũng cần được yêu thương. Phật dạy, quá khứ đã qua, tương lai chưa tới, chỉ có giây phút hiện tại là đáng quý. Nhưng ta lại thường xuyên lạc trong những ký ức cũ, ôm chặt những nỗi đau không cần thiết, hoặc loay hoay giữa những áp lực chưa đến. Lòng ta nặng trĩu, đôi chân chẳng thể an nhiên bước đi. Sống một đời, ai cũng có những lúc lầm lỗi, có những điều chưa trọn vẹn. Nhưng bạn ơi, đã bao giờ một chiếc lá trách mình vì đã ố vàng? Đã bao giờ một con sóng trách mình vì đã vỡ tan vào bờ? Tất cả mọi thứ trong vũ trụ đều có chu trình tự nhiên của nó. Mọi điều xảy ra trong đời cũng vậy, cần đến sẽ đến, cần đi sẽ đi. Hãy học cách tha thứ cho bản thân, như cách trời đất dung chứa vạn vật, như cách dòng sông ôm lấy những hạt bụi nhỏ bé mà không oán than. Dịu dàng với chính mình không phải là buông xuôi, không phải là ngừng cố gắng. Đó là học cách chấp nhận những gì không thể đổi thay, học cách yêu thương bản thân dù mình chưa hoàn hảo. Đó là dừng lại một chút để lắng nghe nhịp đập trái tim, để hỏi han chính mình: ta có đang mệt không? Ta có đang cần được vỗ về không? Hãy cho mình những khoảng lặng giữa bộn bề, một tách trà ấm, một trang sách hay, một buổi sáng không vội vã. Hãy dành cho mình một khoảng trời bình yên, nơi không có những áp lực, không có những lời trách móc bản thân.
Đừng đợi đến khi kiệt sức mới tìm cách nghỉ ngơi. Đừng đợi đến khi chẳng còn gì trong tay mới học cách yêu thương chính mình. Phật dạy, không ai có thể cứu bạn ngoài chính bạn. Sự bình yên không đến từ những điều bên ngoài, mà đến từ chính cách ta đối xử với bản thân. Khi bạn nhẹ nhàng với tâm hồn mình, thế gian cũng vì thế mà dịu dàng hơn. Khi bạn biết trân trọng bản thân, cuộc đời cũng sẽ từ bi với bạn hơn một chút. Vậy nên, nếu hôm nay bạn cảm thấy mỏi mệt, hãy dừng lại một chút. Nếu hôm nay bạn thấy lòng nặng trĩu, hãy tự nhủ rằng không sao cả. Hãy tha thứ cho chính mình như cách bạn đã bao dung với người khác. Hãy yêu thương chính mình như cách bạn vẫn dành tình yêu cho cuộc đời này. Và rồi một ngày nào đó, bạn sẽ nhận ra, khi ta dịu dàng với bản thân, mọi điều trên đời cũng trở nên nhẹ nhàng hơn. Những điều bạn trao đi hôm nay sẽ trở thành ánh sáng trong lòng người khác, và rồi ánh sáng ấy sẽ quay về sưởi ấm chính bạn. Mùng 8 tháng 3 không chỉ là ngày để nhận về những yêu thương, mà còn là dịp để trái tim ta rộng mở, để gieo thêm những hạt giống thiện lành. Một lời chúc chân thành, một cử chỉ quan tâm, một chút sẻ chia, dù nhỏ bé thôi, nhưng cũng đủ làm một ngày trở nên ý nghĩa. Hãy cứ vui chơi, cứ tận hưởng, nhưng đừng quên dành một chút thời gian để nghĩ về những người phụ nữ xung quanh mình. Có thể là mẹ, người đã âm thầm hy sinh cả tuổi trẻ vì con. Có thể là một người lao động vất vả, chưa từng có một ngày cho riêng mình. Hoặc cũng có thể là chính bản thân bạn, người xứng đáng được yêu thương và trân trọng. Niềm vui chân thật không nằm trong những món quà xa hoa, mà trong những khoảnh khắc ta sống trọn vẹn, biết yêu thương và sẻ chia bằng cả tấm lòng. Chúc bạn một ngày mùng 8 tháng 3 an vui, đủ đầy và đong đầy phước báo. Nếu bạn cảm thấy video này mang lại giá trị, đừng quên like, share và để lại bình luận để lan tỏa năng lượng tích cực đến nhiều người hơn. Hãy đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những nội dung ý nghĩa tiếp theo. Cảm ơn bạn đã xem. Chúc bạn một ngày an vui và tràn đầy phước lành.